Mến chào quý vị khán giả. Sáng nay giờ mới là hơn 4 giờ sáng thôi. Coleman cùng với ekip của Tiếng Rao vô thăm nhà của chị Nga, vô thăm nhà của dì Nga quán bao chỉ ở Cà Mau. Thì thông thường thì buổi sáng là chị đi bán sớm lắm, chị đi bán khoảng 5 giờ rưỡi 6 giờ là chị đi rồi, và 3 giờ sáng là chị đã thức dậy để chị chuẩn bị các cái nguyên liệu và làm bánh. Đây là cái hẻm vô nhà của chị. Giờ này mọi người đang yên giấc thì cho nên một số khán giả có hỏi Coleman, ủa sao đi xuống ngày mốt với ngày thứ bảy mới bán mà sao xuống từ hôm thứ năm rồi. Đây rồi rồi. Mấy thứ này là 17 ngày hết trơn. Trời thơm quá, cái mùi lá dứa hả? Thơm phức luôn. Làm đi con. Làm đi. Đó, ở nhà là 4 cháu nhỏ nằm ngủ ngon quá. Có 2 đứa lớn phải ngồi dậy. Hai anh trai 4 con gái hả? Dạ. Còn 2 anh trai gửi. Dạ. Nhỏ thì gửi. Nhớ ca. Dạ. Lúc mẹ nó bị bắt nó có 10 mấy tháng rồi đâu có mà giữ được. Rồi hai đứa lớn cũng ngồi phụ với bà ngoại luôn. 13 tuổi, nhỏ này 15 tuổi. Ừ. Là mấy giờ sáng là dậy làm hả chị? 3 giờ? Làm 3 giờ rưỡi rồi. 3 rưỡi hả? Ồ, dạ. Rồi hấp cái này xong nè. Mới có hấp khoai mì rồi. Ủa bánh gì mà có đậu xanh vậy ta? Bao chỉ luôn hả? Ồ. Tắt cái bạc á. Đẹp quá ha. Hôm nay nhiêu tuổi? Hôm 15. Ừ. Bữa này chơi bán vé số được hả cậu ha? Sợ đi lạc. Bán vé số anh chị cho nó... Bán vé số mà còn sợ mất tiền nữa chứ, không biết đánh tiền nữa. Bán số gì giờ làm cái xe đi bán là được rồi. Tại mình làm một mình nó không đủ. Mà nếu làm 2 xe thì chưa chắc làm nổi. Đó. Nó không để đó thì bé nó đi theo phụ thôi. Ở nhà còn giữ em nữa. Giữ em. Là làm xong ở nhà giữ em. Giữ em mà nó có nấu cơm được thì bắt được nồi cơm á. Yeah. Đây chị này 15 tuổi còn chị kia mấy tuổi? 13. 13. Sinh năm 2011 đó. Trời hai đứa dễ thương quá. Rồi wow. Cái nắp đậy cái nồi là đỉnh chưa? Cái này đậy nó lên hơi bánh mới chín nè. Vậy hả? Dạ. Chứ còn mà nếu mà cái nắp đó là nó bánh nó không bị ai nó không có nở nổi. Độc đáo thiệt chứ. Wow. Trời ơi mùng. Nó thậm chí có nhiều cái bà này ở ngoài đó là bà chủ nhà đó. Có nãy cái cô đó là chủ nhà trọ đúng không? Dạ. Cái một năm mình bệnh dịch là đã không lấy về nhà. Vậy hả? Cô tử tế vậy. Wow. Nó ngay nhiều khi bà cũng cho đồ ăn. Có này cái kia thì ăn còn cái cũng do miếng nhỏ vậy đó. Còn đi bán về chưa kịp chạy ra ngoài đó hết kéo nguyên bày ra đó thì bà cũng cho bánh đồ ăn. Rồi. Cái nhà mình đâu có gì thủ sẵn đâu. Phải chờ đi bán về mới có ăn. Nhà là có mỗi bé này là biết phụ thôi. Bé kia làm cũng được mà làm việc nhà cũng được, quét dọn hay này nọ thì cũng làm gọn gàng lắm.
Như hai bé này là Con này một cha, này một cha. À. Riêng hết trơn á. Còn 4 đứa kia là khác nữa. Đứa bên kia là con của nhỏ em đó. Nó không chịu đi theo mẹ nó ở đây đó. Ồ. Là mà nuôi hồi nhỏ lớn. Dạ. Sinh ra là mẹ nó bỏ đây luôn. Rồi. Thành ra nó đâu chịu đi đâu. Còn mà bốn đứa này là của một cô. Đứa này là với đứa gửi nữa là 6 đứa là một mẹ lớn mà đi ở đâu đó. Còn con đứa nhỏ là của một cô nữa. À vậy là 6. Vậy là đúng ra mà 2 đứa gái mà nó tập trung đây là 10 đứa cháu ngoại chứ. Nhỏ kia nuôi ra 3 đứa á. Nhỏ em nuôi 3 đứa, có một thằng đó là nó không chịu đi, nó ở đây nữa á. Nhỏ nhất á hả? Nằm ngoài ở đằng đó. Đi học á. Dạ. Trời ơi nhiều nhóc, 7 bà cháu tối nằm xếp lớp vậy hả? Mình thức dậy nè, chứ cái chỗ này hôm cũng nằm nữa nè. 3 bà cháu nằm phút này nè. Qua mất cười quay lên có mấy người ta hỏi, người ta nói bán gì bán rẻ quá bởi vì cục vốn đúng. Chứ nếu bán mắc nữa vừa bán hồi nào giờ 2.000, giờ tính lên 2.500 mình sợ không được á. Sợ không được nên ra không dám lên. Mà bây giờ mình bớt lại chút thì thấy nó cũng nhỏ quá. Đó. Và nói chung ra cái này mình nếu mà mình không thiếu nợ mình sống qua ngày được 2.000 là cũng sống qua ngày được rồi. Lời 200-300 ơi. Giữa này. Mà do cái mình góp sách nhiều quá cái ăn mình không có. Đó, chứ còn nếu không thiếu nợ là cái này ăn không hết. Cái nhà này ăn nhiều lắm 200.000 là được rồi, phải không? Cũng dư 100 nữa. Là thiếu nợ là do cái nợ cũ á hả? Nợ lâu cái mình hết tiền mượn 1 triệu. Chứ có khi nào cầm được số tiền lớn đâu. Chưa bao giờ. Thiếu nợ mượn 1 triệu, thiếu nợ cái mượn 1 triệu, tới tiền nhà có khi cái tiền nóng nó la quá, cái mượn cái cũng dính 1 triệu 2 triệu. Mà nó dính càng ngày nó càng dính, mình gỡ không có ra. Gỡ không ra, cái nửa đường cái mình dồn lại rồi. Đứt vốn nó phải dồn mà. 1 triệu bạc lấy còn 400-500 cũng phải lấy. Nó nói vậy mà mình mới đổ ra nợ. Chứ còn không thiếu nợ ăn không hết. Lời 300.000 là ăn khỏe rồi đó. Đúng rồi. Nhưng mà giờ chị vì 300.000 chị nuôi bé nhỏ này là khỏe luôn. Nhưng mà giờ chị tổng nợ còn nợ nhiêu? Cỡ 20 mấy triệu. Có 20 mấy triệu thôi mà đóng một ngày mấy trăm ngàn. Nhiều khi đóng phải bán ế là về cái đóng luôn cái vốn. Cứ sợ người ta la đó rồi đóng. Chứ bây giờ nếu như mình để cho người ta la được đó là mình còn vốn đó. Mà thấy kỳ quá. Đó, mình phải làm có cái ăn cái đó, chứ mình làm về uy tín đâu nữa mà mình làm ăn. Thành ra đôi lúc thì người ta la. Cứ vậy cái nợ cái nó cứ ít mà nó cứ chồng lên giờ thành hoài vậy, vòng hoài nó không gỡ ra. Còn 20 mấy triệu trời. Nó cực là vậy thôi chứ còn mà gì mà nói 300.000 này mua mấy nhỏ này khỏe. Không có nỗi khổ. Tháng 9 triệu rồi ha, cũng đỡ. Thì nhà có 1 triệu mấy thôi, 1 triệu 2. Thì mình cũng khỏe với tỷ ăn 200 cũng để heo 150.000 80.000. Kẹt cái nợ thôi chứ không nợ là nó khỏe. Rồi nợ gỡ cái nắp ra nha. Trời ơi làm cái bánh ngon dữ chưa? Đó từ một bánh bao chỉ. Cái này nó có hơi bánh nó mới nở nè. Một lần có thắp cái sửng nữa. Mà cái sửng nó nằm ngang ở trên cái bếp ga này là thấy cũng sợ quá nó không dám ấp. Nằm ngang cho đó rồi cái bình ga nó nóng á. Rồi lần đầu tiên thấy cái nồi hấp. Chùm cái nón lá lên mất cười quá. Ngon lắm. Bánh nóng này là ngon.
Thôi quý vị các bạn thấy ha, nó làm một cái thấy những cái bánh tưởng đơn giản vậy đó, làm rất là cực. Bánh này ăn dẻo, nó giống như cái bánh mochi của Nhật Bản vậy đó. Bây giờ thấy người ta cũng ít có làm cái bánh bao chỉ này ha, bánh này ngon sao ít người làm ghê ha. Nó cực công đấy chứ nó đâu có lời bao nhiêu đâu. Yeah. Bây giờ ai làm cái gì tao cũng làm cái lời cho nhiều chứ đâu có lời như mình đâu có nghề nghiệp gì đâu. Có nhiều này sống qua ngày chứ đâu có nghề nghiệp gì. Hy vọng sau khi làm chương trình Tiếng Rau thì sẽ có nhiều người biết đến cái xe bánh bao chỉ của cô Nga để mà hỗ trợ cho cô Nga. Và như quý vị các bạn cũng thấy là đây là một cái đó. Hôm nay chúng ta chứng kiến thấy cảnh cô làm rất là kỳ công, và đây là những cái bánh truyền thống của Việt Nam mình, đặc biệt là ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long. Những cái nghề của làm bánh truyền thống như vậy mà nó thất truyền thì rất là uổng. Trên thực tế thì những cái bánh dân gian như thế này thì các nghệ nhân ẩm thực thì vẫn làm, nhưng mà cái người mà để giữ nó để đi bán mỗi ngày như dì Nga thì mình nghĩ chắc không có nhiều. Thực sự là ở đây ở Cà Mau này mình đi cũng khá rồi, nhưng mà mình thấy cũng ít có người bán cái này lắm, hầu như không thấy luôn á ha. Hôm trước thì mình có đi ở cái địa phương nào đó ở Đồng Tháp thì mình cũng thấy có cái bánh bao chỉ, cũng có một cái xe bánh bao chỉ nhưng mà không có ngon như vậy. Thôi hy vọng lần này làm được cái chương trình này xong rồi trả nợ cho người ta, rồi có dư lại một ít thì cũng cầu mong được thì đó đó. Dạ. Cần nhiều luôn. Nói thẳng là muốn trả được nợ thôi, mình làm nhiêu ăn nhiêu à. Dạ hy vọng nhiêu đó là mừng dữ lắm hả. Nói với dì từ hồi là dì biết tới giờ chưa bao giờ dì cầm trong tay dì được 5 triệu. Dạ. Cái mượn triệu gì đó mình nó dồn nó một đống nợ đó. Hết chưa con? Khổ quá. Ở ngoài mình còn miếng một. Ở ngoài thùng rác. Thương quá mấy bé lớn, hai bé lớn nó dễ thương quá trời đất. Giờ đâu được để đâu đi học hành gì đúng không, ở nhà không? Không biết chữ. Dạ, trời đất. Đâu biết chữ gì nó có đi học gì đâu. Hôm đó có tiền đâu đi học. Nhà thờ thì cũng cho đi học ban đêm á, nhưng mà ra tới ngoài đó là phải đi xe. Xa quá, đi không được. Mà phải dắt nó đi nữa. Chứ thôi nó cũng không biết đi. Lớn dễ thương, đẹp gái về. Thôi ráng học cái nghề làm bánh của ngoại đi. Xong mới mốt hai chị em mở đẩy xe phụ ngoại. Trời ơi, mấy cái này mà nếu mà làm ấy thì cũng có thành, nó cũng có cái nghề, đúng rồi. Nó nuôi được mình đấy chứ phải chê đâu. Chị ra hàng trước nói chuyện. Được không? Còn có một miếng cứ ngắt. Mẹ bông lại đây miếng đâu. Chút nữa được nè. Chút thôi để thấy nè. Cái màu tím tím là khoai môn hả? Lá cẩm nè. À lá cẩm à. Lá cẩm chứ nấu thẩm vô chai. Con thương ngoại không? Thương hả? Mà biết ngoại, có biết ngoại thiếu nợ nhiều gì không? Có con nhỏ xíu đó. Nó nói con không thích mẹ về. Mẹ con về là bà đi. Tại giờ hâm nó hoài nói Chiến là tao khổ quá, mẹ về tao trả cho mẹ mày đi. Nó nói con không thích mẹ về. Mẹ về là bà phải đi, con muốn ở chung hai người à. Thôi đó, đi chạy hả?
Hả? Kệ con làm đại đi. Làm đi. Tại nãy nó còn lạnh á. Bây giờ nó chảy ra. Tí nữa bà nắng lại bà để lên. Tí nữa bà nắng lại. Để lên dừa là mình mua trước ha, mua sẵn cái bà để cho người ta nạo sẵn. Thùng gặn đó. Là bà bỏ cái này với cái dừa này cho gì bán. Cô đã chỉ. Đúng rồi. Cái cô đó là cổ chỉ gì đó. Thì gì lấy cái này của bà là bán xong mới trả tiền. Thành ra là bà cứ đem cho mình vậy đó. Cái mình chỉ mua. Cái hôm đó là đang đi trong chợ nè, đang đi bán hàng xong rồi chị thấy xong chị nói cho chú để tôi có cái cô này. Bả vậy đi chứ đất đai dữ lắm, bà giàu lắm. Dạ hả? Bả giàu lắm mà bả vậy đó. Chị em con thấy làm lũ ha. Chị em con cháu là bác sĩ không? Dạ. Sự nghiệp hết trơn á, mà bả lèn kèn bởi vì cháu bả nó gặp bả nói con gặp gì gặp con gặp đường gì đừng có kêu con nha. Cháu bả mà nó nói vậy á. Tối ngày bả cứ chở. Mà bả thương chị quá trời luôn, bả đi bả kiếm. Chị kiếm xong rồi chị nói để tôi kiếm xong lát tôi gửi chú mà chú làm tiếng Rao chú giúp cái chị này là đúng lắm luôn. Rồi một mình chỉ nuôi 7 đứa cháu, thấy thương lắm. Cái gì khán giả mình có muốn ủng hộ cho dì Nga từ xa thì có thể liên hệ với bạn Miri, số điện thoại 0933 755 543, hoặc là trong cái phần comment bên dưới mình sẽ có để lại cái thông tin đó, có thông tin của bạn Miri và cũng như là thông tin để quý khán giả mình có thể ủng hộ từ xa để giúp cho dì Nga. Hôm nay thì vô trong nhà chắc khán giả mình cũng thấy rồi đó, tới một cái phòng trọ nhỏ mà cả 7 bà cháu ở chung với nhau, rất là nheo nhóc luôn, mà vẫn còn cứ phải mượn tiền góp để làm vốn rồi xong bán này là không đủ trả, là cứ như vậy. Giờ mình cũng không biết là cái sáng ngày thứ Bảy này, sáng ngày mai thứ Bảy vào lúc 9 giờ thì chương trình Tiếng Rao sẽ chính thức diễn ra tại chợ Phường 2 thành phố Cà Mau. Rất mong đông đảo quý bà con cô bác mình đến ủng hộ. Cà Mau thì với Coleman là có rất nhiều kỷ niệm, có lẽ là cái tập Tiếng Rao mà đông nhất trong lịch sử của mấy mùa của Tiếng Rao chắc chỉ có tại Cà Mau thôi. Thành ra mình cũng tin rằng là nếu như các khán giả của Coleman mà có xem được những cái video này thì chắc chắn hôm đó mọi người sẽ ra ủng hộ. Mình đang có mặt tại nhà của của dì Nga. Bây giờ là gần 5 giờ sáng thứ Sáu ngày 19 tháng Giêng năm 2024, và ngày mai thì vào lúc 9 giờ sáng ngày mai thứ Bảy 20 tháng Giêng năm 2024 thì chương trình Tiếng Rao sẽ chính thức diễn ra tại gần chợ Phường 2, số địa chỉ là gì, Lý Bôn hả? Ủa cái đó là cái chợ hay là cái gì đây đi? Dạ, địa chỉ là 1921 Lý Bôn. Dạ, đối diện với trường học. Dạ, đối diện với trường xéo trường Hồ Thị Kỷ. Xin lỗi là địa chỉ diễn ra chương trình Tiếng Rao chính thức là 1921 Lý Bôn, thành phố Cà Mau. Rất mong đông đảo bà con đến ủng hộ.